Trên những bãi biển rực nắng, giữa làn gió mằn mặn của đại dương, những hàng dừa đứng vươn cao, trầm mặc như những người canh gác của thiên nhiên. Từ lâu dừa đã trở thành hình ảnh quen thuộc gắn liền với miền nhiệt đới, không chỉ bởi bóng mát dịu dàng mà còn vì hương vị thanh ngọt tươi mát. Nhưng ít ai biết rằng, bên trong trái dừa nhỏ bé lại ẩn chứa một câu chuyện kỳ diệu về sự thông minh và sức sống bền bỉ của tự nhiên. Câu chuyện bắt đầu từ chính giọt nước mát lành nằm gọn trong quả. Nhiều đứa trẻ từng đặt câu hỏi ngây thơ nhưng đầy tò mò, nước dừa từ đâu mà có? Tại sao khi bổ quả dừa ra, bên trong lại có sẵn một thứ nước trong, ngọt, mát lành như thể được ai đó rót vào sẵn? Thực tế, đây không phải là nước mưa rơi trực tiếp vào trái dừa, càng không phải từ một chiếc lỗ thần kỳ nào hút nước từ bên ngoài vào. Nguồn gốc của nó là cả một quá trình tinh vi mà cây dừa thực hiện một cách kiên nhẫn và bền bỉ. Mọi chuyện bắt đầu từ những cơn mưa. Khi những hạt mưa rơi xuống, chúng thấm sâu vào lòng đất, hòa tan cùng các khoáng chất, muối và vi lượng ẩn trong cát biển. Cây dừa sở hữu hệ thống rễ đặc biệt, vươn dài tới khoảng 30 mét xung quanh thân, lan tỏa như những chiếc vòi hút khổng lồ ẩn mình dưới đất. Từ đó, rễ hút nước ngầm và dẫn chúng đi ngược lên thân cây qua một hệ thống siêu nhỏ gọi là xilem, giống như những mạch dẫn nước của thực vật. Khi lá dừa thoát hơi nước, một lực hút tự nhiên được tạo ra, kéo nước từ rễ lên ngọn, duy trì dòng chảy ngầm trong cơ thể cây. Nhưng cây dừa không chỉ vận chuyển nước đơn thuần. Trên hành trình đi lên, nước được gia cố thêm các dưỡng chất thiết yếu như kali, canxi, thông qua một hệ thống vận chuyển khác là mạch dây, là loại mô sống trong thực vật có mạch, có chức năng vận chuyển các chất hữu cơ, đặc biệt là đường, từ quá trình quang hợp đến các bộ phận khác của cây. Đây là bước nâng cấp tự nhiên, biến thứ nước ngầm bình thường thành một dung dịch giàu dinh dưỡng và khoáng chất. Khi cây bắt đầu tạo ra trái non, bên trong vỏ trái hình thành một khoang kín vô trùng, được bảo vệ bằng lớp xơ dày và vỏ cứng bên ngoài. Chính vào khoang này, nước tinh khiết được đưa vào, đó chính là nước dừa. Về bản chất, nước dừa chính là nước ối của trái dừa, có nhiệm vụ nuôi dưỡng cơm dừa non đang hình thành. Khi trái già đi, một phần nước này dần chuyển hóa thành lớp cơm trắng, trong khi phần còn lại giữ nguyên để bảo tồn môi trường nuôi dưỡng bên trong. Để tạo ra 1 lít nước dừa, cây phải lọc từ nhiều lít nước đất, một quy trình chọn lọc và tinh chế kỳ công. Ngoài bí ẩn về nước, trái dừa còn là minh chứng cho khả năng sinh tồn phi thường. Một trái dừa có thể trôi nổi trên biển suốt 120 ngày, vượt qua hàng nghìn cây số mà không hề hỏng, cũng không nảy mầm. Khi tìm thấy mảnh đất phù hợp, nó mới bắt đầu quá trình sinh trưởng. Sức bền này có được nhờ lớp xơ dày chống va đập và thấm nước biển, khoang khí tự nhiên giúp nổi lâu, cùng cơ chế trì hoãn nảy mầm để chỉ bắt đầu sinh trưởng khi điều kiện thật sự lý tưởng. Nhờ khả năng đặc biệt này, dừa đã lan truyền khắp các đảo và bờ biển xa xôi hàng ngàn năm trước, ngay cả khi chưa hề có bàn tay con người. Cây dừa cũng là bậc thầy thích nghi. Nó sinh trưởng ở những nơi mà nhiều loài cây khác khó tồn tại, đất cát nghèo dinh dưỡng, nắng gió khắc nghiệt, nước mặn bao quanh. Bộ rễ sâu và rộng cho phép hút nước ngầm ở tầng sâu, trong khi thân cao và tán lá rộng giúp đón nắng hiệu quả, đồng thời giảm mất nước. Lớp vỏ trái chắc chắn bảo vệ mầm sống khỏi va đập, gió bão hay thậm chí là những cú mổ của chim biển. Một cây dừa trưởng thành có thể sống từ 6 đến 8 thập kỷ, mỗi năm cho hàng chục quả, góp phần nuôi dưỡng cả con người lẫn hệ sinh thái xung quanh. Từ lâu, con người đã biết tận dụng mọi phần của cây dừa. Thân cây dùng làm cột nhà hoặc chế tác đồ thủ công, lá để lợp mái, đan giỏ, gói bánh, sơ làm thảm, dây thừng, miếng rửa chén, vỏ dùng làm than hoạt tính, chén bát, nước dừa trở thành thức uống giải khát và nguyên liệu nấu ăn, cơm dừa được chế biến thành kẹo, dầu hoặc ăn tươi. Trong thời đại hướng tới lối sống bền vững, các sản phẩm từ dừa càng được trân trọng hơn bởi khả năng thay thế đồ nhựa và các vật liệu khó phân hủy. Một chiếc muỗng dừa có thể thay thế hàng trăm muỗng nhựa dùng một lần, một miếng sơ dừa rửa chén có thể giảm bớt lượng rác thải nhựa đổ ra môi trường. Câu chuyện về quả dừa là câu chuyện của sự kiên nhẫn, thông minh và thích nghi. Kiên nhẫn để chắt lọc từng giọt nước qua đất cát khô cằn, thông minh để tự đóng gói, tự bảo vệ và chỉ nảy mầm khi đúng thời điểm, thích nghi để tồn tại và phát triển mạnh mẽ ở những vùng đất khắc nghiệt nhất. Mỗi khi nâng ly nước dừa mát lạnh, có thể hình dung đến hành trình dài của nó, từ giọt mưa thấm vào lòng đất, hòa vào khoáng chất, được hút qua rễ, lọc và bổ sung dưỡng chất trong thân, rồi an vị trong một chiếc bình chứa sinh học vẹn nguyên. Đó không chỉ là một thức uống giải khát, mà là kết tinh của mưa, đất, khoáng chất, thời gian và sự tinh tế của thiên nhiên, một minh chứng sống động cho trí tuệ và sức sống của sự sống trên trái đất. Và nếu một trái dừa có thể băng qua cả đại dương để tìm nơi nảy mầm, thì con người cũng có thể bắt đầu hành trình sống xanh của riêng mình từ những điều nhỏ bé. Một chiếc muỗng dừa thay vì muỗng nhựa. Một miếng sơ dừa rửa chén thay vì bọt biển tổng hợp. Một quyết định tái sử dụng, tái chế, tái kết nối.
và biết đâu, chỉ một lần uống nước dừa, bạn sẽ nhận ra thiên nhiên luôn trao cho ta những món quà kỳ diệu. Chỉ cần ta chịu lắng nghe và trân trọng.